Imprint of friendship. What imagery does the word friend bring forth? A person whom you can trust, who supports you during good and bad times, someone you can smile and cry with and be yourself with. But can we find all these myriad forms in one individual? Sounds like a tough call, saddling one person with so much responsibility. As children, we are told not to talk to strangers, when in fact all humans are strangers to us. Except perhaps for our family. We gradually refer to some individuals as friends. What brings us closer to some in exclusion of others is not even tangible at certain times. Suddenly one fine day, we see ourselves sharing a part of our lives with some people. But how do we know whether the person feels the same way about us? We meet so many people during our lifetime and have experiences that teach us a lot. Some make us lose faith and regret ever having met them. In a fraction of a second, that friend becomes a stranger again and we forget all the wonderful memories and all we remember is the hurt. Was it really worth it? Many of my friends have turned into strangers now. At first, it disappointed me and I agonized over what went wrong, why it ended in such a bad way, without closure or explanation. But now I have grown up. I have also grown to accept that the only constant thing in my life is change. I won't say that friendship is bad based on my bitter experiences. There are very few people, like your family, who will love and support you no matter what. I have always wondered whether there is any living being who can love you unconditionally, expecting nothing in return, and who will listen to you quietly without judging and will love you, without caring whether you are a good person or bad. These were the thoughts running through my head when I watched a beautiful documentary titled My Octopus Teacher. This movie changed the way I look at life in a lot of ways. It made me realize friendships do not just exist among human beings who are strangers. Animals qualify as better friends perhaps, but we never think of addressing them as such. The documentary was unbelievable in the sense that a person is going underwater daily just to observe how an octopus survives and protects itself. Gradually the octopus also starts trusting this person and believes that he will not cause harm. But did that octopus expect anything in return? The octopus influenced the person's life so much that he eagerly waited to see it, and for almost a year he used to go daily to meet the octopus. With no words being said to each other, with no expectations and complaints. The blossoming of this beautiful friendship blew my mind. This documentary made me remember a real-life experience that, for me, was akin to friendship. I was posted as a bank manager in Jodhpur, a bustling city in Rajasthan, India. I must have been there for only around 4 months. One of my most wonderful memories was not with a human being, but with a dog. Yes, a dog. And no, he was not my pet. That dog was a stranger to me, a fairly big, black mongrel, quite old and low on energy levels. He never barked unnecessarily like the other strays populating the place. I saw him every day, lying at the entrance of my office. Even when leaving the office in the evening, I would see him lying there quietly. So, one day, I gave him some biscuits, and he gulped them down. So some days I would bring him biscuits. Whenever he saw me entering and leaving office, he would stand up and wag his tail in anticipation, not of the food, but of companionship too. There was a strange joy I felt. And it made me forget my stressful day. In my mind, I thought of giving him a name, Jackie. A few days later, I started bringing him a share of food, and he would happily enjoy it. I developed a tremendous affection for him. One day, I didn't see him outside, as I was leaving the office, so I thought of giving the food to another dog that was standing outside. Just as I was about to extend my hand towards the other dog, Jackie came bounding, grabbed the food packet, and ran away. This ritual of feeding him went on for 4 months. The day finally came when I received orders that I had been transferred elsewhere. I was caught up in the rigmarole of winding up my affairs and figuring out new arrangements. My colleagues organized a farewell party on my last evening. I bid goodbye to the last of them and was my way out with a heavy heart. That was when I saw Jackie running towards me. I felt guilty. How could I forget him? I stood there for some time, wistfully watching him wag his tail. Something passed between us as I looked into his eyes. It was as if I understood he knew I was leaving him for good. Without saying a word, this silent friend of mine expressed so many emotions. I couldn't control my tears. As usual, I gave him his food packet and got into my car.
Jackie was not interested in the food at that time. He ran after my vehicle for some distance and then gasped. Dấu ấn của tình bạn từ bạn bè mang lại hình ảnh gì? Một người mà bạn có thể tin tưởng, người hỗ trợ bạn trong những lúc tốt và xấu, một người mà bạn có thể mỉm cười và khóc cùng và là chính mình. Nhưng liệu chúng ta có thể tìm thấy vô số dạng này trong một cá thể không? Nghe như một lời kêu gọi khó khăn, gánh vác một người với quá nhiều trách nhiệm. Khi còn nhỏ, chúng ta được yêu cầu không được nói chuyện với người lạ, trong khi thực tế tất cả con người đều là những người xa lạ đối với chúng ta. Có lẽ ngoại trừ gia đình của chúng tôi dần coi một số cá nhân là bạn bè, những gì đưa chúng ta đến gần một số người trong việc loại trừ những người khác thậm chí không hữu hình vào những thời điểm nhất định. Bỗng một ngày đẹp trời, chúng ta thấy mình đang chia sẻ một phần cuộc đời với một số người. Nhưng làm thế nào để biết liệu người đó có cảm nhận như vậy về chúng ta hay không? Chúng ta đã gặp rất nhiều người trong suốt cuộc đời của mình và có những kinh nghiệm dạy cho chúng ta rất nhiều điều. Một số khiến chúng ta mất niềm tin và hối hận vì đã xa lưới chúng. Trong một tích tắc của giây, người bạn đó lại trở thành một người xa lạ và chúng ta quên đi tất cả những kỷ niệm tuyệt vời và tất cả những gì chúng ta nhớ là những tổn thương. Là nó thực sự giá trị nó. Nhiều người bạn của tôi giờ đã trở thành những người xa lạ. Lúc đầu, nó làm tôi thất vọng và tôi đau đớn về những gì đã xảy ra, tại sao nó lại kết thúc theo một cách tồi tệ như vậy, mà không cần kết thúc hay giải thích. Nhưng bây giờ tôi đã trưởng thành. Tôi cũng đã lớn hơn để chấp nhận rằng điều duy nhất không đổi trong cuộc sống của tôi là sự thay đổi. Tôi sẽ không nói rằng tình bạn là xấu dựa trên những trải nghiệm cay đắng của tôi. Có rất ít người, như gia đình của bạn, sẽ yêu thương và ủng hộ bạn cho dù thế nào đi nữa. Tôi luôn tự hỏi liệu có sinh linh nào có thể yêu bạn vô điều kiện, không mong đợi gì được đáp lại, và ai sẽ lặng lẽ lắng nghe bạn mà không phán xét và sẽ yêu bạn, không cần quan tâm bạn là người tốt hay xấu. Đó là những suy nghĩ lướt qua đầu tôi khi tôi xem một bộ phim tài liệu tuyệt đẹp có tựa đề Cô giáo bạch tuộc của tôi. Bộ phim này đã thay đổi cách tôi nhìn cuộc sống theo rất nhiều khía cạnh. Nó khiến tôi nhận ra tình bạn không chỉ tồn tại giữa những con người là những người xa lạ. Động vật có lẽ đủ điều kiện để trở thành bạn tốt hơn, nhưng chúng ta chưa bao giờ nghĩ đến việc xưng hô với chúng như vậy. Bộ phim tài liệu thật khó tin khi một người đi dưới nước hàng ngày chỉ để quan sát cách một con bạch tuộc sống sót và bảo vệ bản thân. Dần dần con bạch tuộc cũng bắt đầu tin tưởng người này và tin rằng anh ta sẽ không gây hại. Nhưng con bạch tuộc đó có mong đợi điều gì đổi lại không? Con bạch tuộc đã ảnh hưởng đến cuộc sống của con người đến nỗi anh ấy háo hức chờ xem nó và trong gần 1 năm. Anh ấy thường đi hàng ngày để gặp con bạch tuộc, không cần nói với nhau lời nào, không kỳ vọng và phàn nàn, sự nở hoa của tình bạn đẹp đẽ này đã thổi bùng tâm trí tôi. Bộ phim tài liệu này khiến tôi nhớ lại một trải nghiệm thực tế mà đối với tôi, nó giống như tình bạn tôi được bổ nhiệm làm giám đốc ngân hàng ở Jodhpur, một thành phố nhộn nhịp ở Rajasthan, Ấn Độ. Tôi phải ở đó chỉ khoảng 4 tháng. Một trong những kỷ niệm tuyệt vời nhất của tôi không phải với con người mà là với một chú chó. Vâng, một con chó. Và không, nó không phải là thú cưng của tôi. Con chó đó là một người lạ đối với tôi, một con lai khá to, đen, khá già và có mức năng lượng thấp. Nó không bao giờ sủa một cách không cần thiết như những người đi lạc khác đang cư trú tại nơi này. Tôi nhìn thấy anh ta mỗi ngày, nằm ở lối vào văn phòng của tôi. Ngay cả khi rời văn phòng vào buổi tối, tôi sẽ thấy anh ấy nằm đó lặng lẽ. Vì vậy, một ngày nọ, tôi đưa cho anh ta một ít bánh quy, và anh ta nuốt chúng xuống. Vì vậy, một số ngày tôi sẽ mang bánh quy cho anh ấy. Bất cứ khi nào anh ấy nhìn thấy tôi ra vào văn phòng, anh ấy sẽ đứng dậy và vẫy đuôi chào đón, không phải vì thức ăn mà còn vì sự đồng hành. Tôi cảm thấy có một niềm vui kỳ lạ, nó khiến tôi quên đi một ngày căng thẳng của mình. Trong đầu, tôi nghĩ đến việc đặt cho anh ấy một cái tên, Jackie. Vài ngày sau, tôi bắt đầu mang cho anh ấy một phần thức ăn, và anh ấy sẽ vui vẻ thưởng thức. Tôi đã nảy sinh một tình cảm to lớn với anh ấy. Một ngày nọ, tôi không thấy nó ở ngoài khi tôi rời văn phòng, vì vậy tôi nghĩ đến việc đưa thức ăn cho một con chó khác đang đứng bên ngoài. Ngay khi tôi định đưa tay về phía con chó kia, Jackie lao tới, chộp lấy gói thức ăn và bỏ chạy. Nghi thức cho ăn này diễn ra trong 4 tháng. Cuối cùng thì ngày tôi cũng nhận được đơn đặt hàng rằng tôi đã được chuyển đi nơi khác. Tôi bị cuốn vào vòng xoáy của việc thu xếp công việc của mình và tìm ra những sắp xếp mới. Các đồng nghiệp của tôi đã tổ chức một bữa tiệc chia tay vào buổi tối cuối cùng của tôi. Tôi chào tạm biệt những người cuối cùng trong số họ và là lối thoát cho tôi với một trái tim nặng trĩu. Đó là khi tôi thấy Jackie đang chạy về phía tôi. Tôi cảm thấy tội lỗi. Làm sao tôi có thể quên được anh ấy? Tôi đứng đó một lúc, đăm chiêu nhìn anh ta vẫy đuôi. Có gì đó lướt qua giữa chúng tôi khi tôi nhìn vào mắt anh ấy.
Như thể tôi hiểu anh ấy biết tôi rời bỏ anh ấy vì điều tốt đẹp. Không nói lời nào, người bạn thầm lặng này của tôi đã bày tỏ biết bao cảm xúc. Tôi không thể kiềm chế được nước mắt của mình. Như thường lệ, tôi đưa cho anh ấy gói thức ăn của anh ấy và lên xe của tôi. Jackie không quan tâm đến đồ ăn vào thời điểm đó. Anh ta chạy theo xe của tôi một khoảng và sau đó